Uống Sprite và canh gà. Đây là thuốc nhà quê ở Texas. Còn ở Nga nếu mà bị làm sao, bất cứ làm sao, kể cả đau bụng hay là bị ốm, uống một ly vodka là sẽ khỏi. Đi ỉa thì sẽ phát ra đi nạn. Xin chào mọi người, đây là kênh Hàng Xóm Tây. Привет, меня зовут Лиля, я из России. Я во Вьетнаме уже 20 лет. Hello, I am Joseph. I am from the United States of America, or the great country of Texas, as Trey would say. My name's Trey. I'm from Houston, Texas. Best damn country in the world. After Vietnam. สบายดีข้าพเจ้าชื่อปรารถนามาจากประเทศลาวบ้านเกิดอยู่นครหลวงวิงจันทร์ こんにちは、岡部力と申します。日本から来ました。ベトナムには4年住んでます。よろしくお願いします。 Bonjour tout le monde, je m'appelle Paul, je viens de France. Và hôm nay chúng mình sẽ nói về những văn hóa khác nhau giữa các nước. Nghệ thuật đường phố, bứt phá giới hạn, khơi nguồn sáng tạo, thể hiện chất tôi. Exciter 155 VVA, Master Art of Street, kiệt tác nghệ thuật đường phố. Bên Mỹ là người ta là tip cho nhân viên và taxi chẳng hạn. Đó là một điều khá là lạ khi người ta mà ở trong một nước khác sang bên Mỹ và nếu họ không tip thì người ta sẽ bực hết cả mình luôn. Nhưng khi mình sang Việt Nam mình cảm thấy khá là lạ khi mình không tip luôn. Ví dụ như là một người nào đấy mà không tip nhá, thì khi mà không tip đấy thì nhân viên hoàn toàn có thể gọi lại và bắt tip, đúng không? Có thể luôn. Thì Nhật Bản thì không có văn hóa tip này, thì nên là em muốn hỏi anh Trey là bình thường người ta trả bao nhiêu kiểu tip? Ít nhất là tip là 20%. In France, we only tip if the service is really good. You know that, like if the waiter is really nice and they are very welcoming, warm. Yeah, we're gonna give them some tips. Say hey, you did a really good job. Ở Nhật Bản thì nó kiểu có văn hóa là nó là tự động, tức là tất cả máy móc đều kiểu tự động để phục vụ cho con người, như là cái nắp của bồn vệ sinh cũng tự động mở ra, cái cửa taxi cũng tự động mở. I was so surprised the first time. So when I went to Japan, the first time I used public toilets, Yeah. I saw the toilet with a lot of buttons everywhere, and like, what am I supposed to do with this? It was so weird, and I'm like trying stuff. Like, oh my god, what is that? You know, yeah, you have like, wow, it's like a fireworks. And you even have like the music. I love like you have the music function, so people don't hear when you do your business. You know, music. Yeah. Some toilets have music. And funny things like I just moved to a new apartment and I have smart toilet there, like in my new apartment. I have and the warm seat and everything. It's crazy. It's very useless, but especially in a hot country like this. cái này thì mình cũng đã từng có trải nghiệm ở Nhật Bản. Mỗi airport, sân bay của Nhật Bản, nhà vệ sinh khác nhau, sử dụng khác nhau. Có cái thì là ngồi xong rồi tự dưng đứng dậy thì nó sẽ rửa, còn có cái em rất là khó sử dụng là sơ tay vào. Sơ tay vào một. Tức là mình đi xong mình phải cho tay vào đấy để cho nó rội á. Vâng, cho tay vào nhưng mà hôm đó em không làm được, xong rồi em nhờ một chị người Nhật Bản, chị ấy xin sơ tay vào nó mới xả cho mình. Tại vì chị làm như thế này, nhưng mà người Nhật thường làm Thế à? làm như thế này mới đúng. Cô gái thì rất là ngại cái khi mà mình kiểu đi ỉa thì sẽ phát ra đi nạn, thì có phát ra tiếng kiểu như là gì đó, đúng không? Nên là cái âm thanh này để kiểu bật âm thanh này để kiểu cái để người ta không để ý. Âm thanh này thường là kiểu âm thanh kiểu thác hay là nước suối này. Không có ví dụ là bài hát chẳng hạn. Mà không có bài hát. Có bài hát là Không có. EDM. EDM. In a house. Không có. Nó thường là âm thanh kiểu tự nhiên, thiên nhiên. Bên Mỹ chỉ có bên một vài nhà hàng sushi Nhật Bản này là sẽ gọi bằng iPad, rồi có một xe ô tô rất là nhỏ di chuyển từ phòng bếp để đúng rồi, cho khách hàng luôn. Bây giờ gần đây có giao hàng robot thôi.
Ở Nga là giao đến tận nhà, nhưng đây là mới thôi. Của công ty Yandex nó có một cái xe, xong rồi trong đấy có thể cho đồ ăn vào trong đấy, xong rồi nó đi thôi, nó đi ở ngoài đường này đến nơi giao hàng. Bình thường ở Nga ấy, đặc biệt là các ông bà thời xưa hay dạy các cháu khi mà ốm ấy thì sẽ lấy một nồi nước, xong rồi cho một ít khoai tây vào đấy, xong rồi đun sôi lên, xong rồi sau khi đun sôi thì gỡ cái nồi đấy ra, xong rồi lấy một cái khăn trùm lên, xong rồi hít thở bằng cái hơi đấy thì sẽ khỏi. So you do that with potato? You inhale the We do. fumes. Also, we do that with water. Only water. Water and potato. What potato? I don't You know. do- you Ở bên Nga ấy, trẻ con chơi rất là tự do, đi xuống đường chơi, không kiểu đi cùng bố mẹ đâu. Thế là hay đuổi bắt nhau rồi ngã các thứ. Và hay lấy lá mã đề đắp lên chỗ vết thương mà mình bị ngã thì nó cũng sẽ lành nhanh hơn. Hoặc là không biết là ở Việt Nam và các nước khác có làm không, lúc sốt mình lấy giấm xong rồi mình để hạ sốt ấy, mình sẽ thoa khắp cả người. Không biết ở Việt Nam có làm không? Ở bên Texas uống nhiều thanh gà. Sprite luôn, đúng vậy. Uống Sprite và ăn canh gà. Đây là thuốc nhà quê ở Texas. Chưa hết bệnh luôn. Nhưng mà đây là loại thuốc gọi là dễ uống nhất đấy. Mình rất thích. Em nói là mình ăn canh gà xong mình uống. Ôi đúng rồi, không mix canh gà và Sprite đâu. Mix sao mà bị bệnh khác ấy. nhưng mà chắc là có thể sáng tạo được. Không, nhưng mà mix thế là về bị bệnh khác ấy. Lại phải dùng nhà vệ sinh của Nhật Bản, tiếng nước suối. When we're sick, when we have stomach pain, we said you drink coca. It helps. Yeah, because coca is so strong. I mean, have you ever seen a video of like sometimes they put something in a glass of coca, put something menthol, it's gonna clean it completely. So we have the same with the stomach. The coca is gonna clean, like the coca is gonna clean your stomach. insides. So when you have diarrhea or like something stomach pain, just drink coca. It's gonna be fine. Còn ở Nga thì nói chung là ở quê ấy, ở các vùng quê, vùng sâu, vùng xa thì có nhiều người đồn rằng là nếu mà bị làm sao, bất cứ làm sao, kể cả đau bụng hay là bị ốm, uống một ly vodka là sẽ khỏi. Một ly vodka sẽ khỏi, nhưng mà không biết là thực tế như nào, mình chưa trải nghiệm và không biết là có thật hay không. Ở bên Texas cũng thế, có là tequila. Tequila. Cả là tequila thôi. Cũng thế. Tequila và chanh. Nếu bị ốm thì ok. Chút chút. When I was living in Ireland, they have the hot whiskey when you're sick during winter, and you can just like drink hot whiskey, and yeah, they're the same. We do that too. too. Whiskey with lemon and honey. And sugar, sometimes a bit of sugar and hot we do whiskey. honey instead, Yeah, not yeah. sugar. It's called a hot toddy. Hot toddy. Oh, okay. Yeah. Okay. Yeah man. Quay lại về mục văn hóa, người Lào sẽ có một văn hóa về đạo Phật, đó là Tắc Bạt. Tắc Bạt tiếng Anh gọi là Almsgiving. Buổi sáng đạo Phật sẽ là những người dân ấy sẽ phải dậy rất sớm để nấu ăn để đưa cho ông sư. Ông sư sẽ đến lúc 6 giờ sáng. Và phụ nữ phải mặc quần áo truyền thống và mặc váy, còn nam thì mặc quần áo như thế này cũng được, không sao cả. Mỗi buổi sáng á. Mỗi buổi sáng. Vâng, nếu mà có thể là hàng ngày. When I was to Laos, it's like I remember, so very early in the morning, everyone sits Yeah. in the street, right? And everyone has food or some food, and it's really beautiful things to see. The street is so quiet, and you see all the monks just walking and taking some food a bit. Yes. Thường thì là họ thường dậy 4 đến 5 giờ sáng để nấu ăn, bởi vì người Lào ăn xôi phải đồ xôi từ sáng. Đấy, nếu mà những người gia đình vội như nhà chị ấy thì là sẽ thổi cơm như kiểu người Việt Nam. Bình thường thì nấu gì ạ? Tùy ngày thôi. Có những ngày là làm món xào này, món canh với cơm, có những hôm thì là nếu mà đồ ăn không đủ ấy sẽ bỏ tiền vào. Nó không được cho kiểu những món thịt. Không, vẫn được, ăn thịt được, ăn món ăn như người bình thường thôi, nhưng mà đồ ăn phải là đồ ăn mới. Cái khay này. Đây á. Tức là trong này có đồ ăn đúng không? Đúng rồi. Rồi, xong rồi Nhưng mà xong chị phải đứng, em phải ngồi dưới. Em phải để lên trên đầu xong rồi như này. Nhưng mà chị phải đứng dậy nhá, vì em phải ngồi ở dưới thấp một chút, xong rồi thế này. Xong rồi sau đó chị sẽ đọc bài kinh để như kiểu để chúc mừng cho em cái gì đâu em không hiểu. Chị lấy đồ rồi chị cũng đi bộ tiếp theo để chị đọc về tiếp theo. In Thailand, I know that, for example, in Thailand, the women are not allowed to speak to the monk. I mean,
they can speak to them, but they are limited. They should not speak to them. Is it the same in Laos? The same in Laos. The You same should not. the you same should- culture. Yeah, you should not speak to. And cannot touch. I'm a monk. What did you just do? Bởi vì đạo Phật có hai đạo như kiểu đạo Việt Nam và đạo của Ấn Độ. Nhưng mà của Việt Nam sẽ theo Trung Quốc là Phật có thể chạm vào phụ nữ được, nhưng mà ở bên Lào cấm. Okay. Let me be a French teacher a bit now. It's very logical but illogical at the same time. Is one thing to know is like French. I guess like in the past, French people love math, and we just try to put them everywhere we could. So we have a word from each number from 1 to 16, and suddenly from 17 we say, oh, let's do some math. So for us in French, 17 will be 10, 7. So we're gonna say this set. For 70, we're gonna say it's 60 plus 10. So we're gonna say 60, 10. And then of course, for like 71, we're gonna say, well, it's 60 plus 11. So we're gonna say 60 et 11. And then it gets a bit more complicated because we said, okay, for 80, 420. 420. Hey, 80. Light up the world. And then, so, for example, 83 will be 420 and 3. So 83. My buddy. Then, for 90, it's gonna be 420 plus 10. 90. So you're doing math as you count it. Exactly. So are French people like more naturally good at math because of this? I don't know, maybe. I was good at math. I don't know why. I have no idea. If I had them in front of me, I would probably slap them. Yeah. Who created I French? don't know. Like they were probably on drugs. I don't like. So, hey man, let's remove the S. You know. 99. That's so easy. I love Vietnamese. 99. 99. 질문 진청팀이 아니라 99. Good, you good. 99. And so yeah, in French for 99, so it's like 420 plus 10 plus 9. Okay. So 4, 20, 19. Con nghe bằng tiếng Anh là kêu là đánh nhau luôn. Số 99 trong tiếng Lào cao dịp cao. Nếu mà nói ngắn ấy thì là nói là cao cao. Cao cao. Bạn gái có thể lấy một cái khoai tây chiên. Chỉ lấy một thôi à? Lấy một. Lấy hai ra. Ở Nga bình thường là nếu mà muốn tặng hoa thì thông thường là người ta sẽ phải tặng số lẻ. Còn nếu mà ở văn hóa Việt Nam thì ngược lại. Ví dụ như là cúng thì sẽ phải là số lẻ.